Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ban đầu chỉ là xuất hiện một trận mưa lớn, không ai quá bận tâm. Nhưng không ai ngờ rằng, tiếp sau đó lại là một cơn lốc xoáy cực lạnh kèm theo bão tuyết nhanh chóng bao trùm toàn cầu. Nhiệt độ xuống tới âm 80 độ, mất nước, mất điện, hàng hóa khan hiếm, nhiều người bị đóng băng thành tượng băng. Một mình tôi thì bị kẹt lại ở công ty. May mà có đồng nghiệp tiếp tế, mới có thể sống sót. Khi tôi làm thêm giờ ở công ty và chuẩn bị về nhà, liền vô cùng kinh ngạc với cảnh tượng đang diễn ra bên ngoài. Đã 8 giờ tối rồi. Trời không những không tối, mà ngược lại còn đỏ sẫm một màu, giống những vệt máu cũ bị che khuất bởi sương mù. Kỳ lạ và u ám, tôi cầm điện thoại lên, mới phát hiện đồng nghiệp đã nói chuyện trong nhóm từ lâu rồi. Hôm nay có vẻ không bình thường lắm. Mọi người đã xem dự báo thời tiết chưa? Ngày mai trời mưa, không thể nào. Lúc đó tôi sẽ xem vẫn là 30 độ. Trời nắng cơ mà. Lúc này ngoài cửa sổ đã nổi gió rồi, cây cối bị cuốn đi. Đột nhiên một tiếng động kinh ngạc vang lên khắp bầu trời. Tôi suýt nữa thì rơi cả điện thoại. Tôi đang đứng trên tầng 18, nhìn bầu trời phía xa như bị xé toạc. Trong lòng dâng trào cảm giác sợ hãi, kèm chút đau đớn. Vài tiếng sấm lớn vang lên xong, mưa lớn nhanh chóng kéo tới. Gió mạnh cuốn theo nước mưa điên cuồng đập vào cửa kính. FEB thời tiết báo nhiệt độ thực ngay lúc này là 18 độ. Tôi pha một tách cà phê nóng. Trong lòng cuối cùng cũng thấy yên ổn hơn. Tối nay ở lại công ty, chờ mưa tạnh rồi tính sau. Nhưng lúc đó tôi không biết, trong 1 tháng tới, tôi không thể rời khỏi công ty được nữa. Và có những đồng nghiệp đã rời công ty ngay sau giờ làm việc, đã không thể quay trở về được nữa. Lạnh quá làm tôi đột nhiên tỉnh giấc. Khi tỉnh dậy, tôi thấy mình đang nằm trên ghế sofa, đắp chiếc chăn điều hòa mỏng, cả người lạnh lẽo co rúm lại. Tôi nhìn điện thoại, 4:30 sáng, nhiệt độ đã giảm xuống 12 độ rồi. Ngoài trời vẫn không ngừng mưa, tiếng mưa liên tục vang lên lúc nửa đêm, làm cho tai tôi gần như ù đi. Thỉnh thoảng còn có sấm sét. Tôi ngồi một mình trong phòng nghỉ của công ty, vô cùng sợ hãi. Mưa lớn này không biết khi nào mới tạnh. Trong công ty lớn như vậy trống rỗng không một bóng người. Tôi đi đến cửa sổ và nhìn xuống, nhìn thấy ngã tư gần nhất sáng lên cảnh báo màu đỏ. Dưới ánh đèn công nhân sửa chữa đang mở các nắp cống. Nước mưa chưa đến đầu gối. Lúc đầu tôi còn thử mở FEV đặt xe, chờ gần nửa tiếng đồng hồ mà không ai nhận cả. Tôi đành bỏ cuộc. May mà trời sắp sáng rồi, 5 giờ sáng tàu điện sẽ bắt đầu chạy. Tôi tính toán suy nghĩ một hồi, sau đó tìm thấy một chiếc ông ở văn phòng công ty. Tôi cầm ông và nhanh chóng đi ra ngoài. Nước mưa lạnh ngập đến đầu gối, nước mưa lạnh thấu tận tim. Mặc dù ga tàu điện chỉ cách công ty có 5 phút đi bộ, mà tôi phải đi trong nước tới gần 20 phút. Cuối cùng cũng đến được ga tàu điện ngầm, nhưng bị nhân viên chặn lại. Tôi mới phát hiện ra, chặn tàu điện ngầm vì mưa to quá, mấy tuyến tàu đều phải ngừng hoạt động. Ông trời chiếu người tôi phải không? Tôi run rẩy lấy điện thoại ra, phát hiện ra đồng nghiệp đều đang bàn tán trước đó khá lâu rồi. Nhiệt độ giảm đột ngột và mưa lớn. Mai đến cuối cùng mới có người nhớ ra hỏi một câu, không biết Cookie đã về nhà chưa? Rồi mọi người liên tục tắc tôi. Tôi đã thả vài Akan hu hu trong nhóm WeChat. Tôi không thể đi tiếp được nữa. Chặn tàu điện ngầm đã ngừng hoạt động vì đường hầm ngập nước mưa. Đành theo ý trời quay lại công ty vậy. Lúc này mọi người đều vẫn đang ngủ, không ai trả lời tôi cả. Tôi đành phải kìm nước mắt, lội nước quay lại công ty. Ngày hôm sau, nhiệt độ đã giảm với tốc độ đáng kinh ngạc, xuống còn 5 độ. Trong khi đó, cơ quan thời tiết quốc gia đã đưa ra cảnh báo về thời tiết bất thường. Theo kết quả đo được thực tế, nhiệt độ sẽ tiếp tục giảm. Xin cư dân hãy cảnh giác, cẩn thận chống lạnh. Tôi vốn tưởng đó chỉ là một trận gió lạnh mà thôi. Nhưng cơn mưa này khiến giao thông ở Hồng Mộ gần như bị tê liệt. Công sở ngừng hoạt động, trường học đóng cửa, chỉ có tôi bị mắc kẹt trong công ty. Thời tiết nhiệt độ thấp này không biết kéo dài bao lâu. Tôi biết tôi không thể ngồi chờ chết. Ít nhất tôi không thể chết cóng trong tình huống này. May mà công ty đang chuẩn bị đi dã ngoại, nên văn phòng đã chuẩn bị rất nhiều đồ ăn để sẵn ở trong phòng nghỉ. Như người chết vớ được cọc, tôi lập tức đi lấy đồ ăn. Tôi tìm thấy rất nhiều thức ăn và nước uống trong phòng nghỉ. Sau khi kiểm đếm xong, tôi lập tức lục soát mọi ngóc ngách của công ty. Bức tường trong phòng chụp được trang bị vật liệu bảo ôn. Tôi chuyển mọi thứ vào trong phòng, tìm thấy rất nhiều đèn sưởi nữa. Thực phẩm và thuốc cũng có. Tôi cuối cùng cũng thấy yên tâm hơn nhiều. Chắc là có thể chống đỡ được tôi một thời gian rồi. 2 ngày sau, mưa lớn biến thành mưa đá. Cửa sổ tầng 19 bị đập vỡ. Sau trận mưa đá, nhiệt độ giảm xuống âm 10 độ. Mấy ngày trước nước mưa còn chưa kịp thoát xong, đóng hết thành băng. Một trận bão tuyết lặng lẽ kéo đến. Bầu trời trước mặt vốn tối tăm, bây giờ thì toàn một màu trắng. Xe xúc tuyết đang hoạt động. Tiếng còi báo động và xe cứu thương cũng vang lên không ngớt. Trong thời tiết khắc nghiệt, vô số người già và trẻ em bị ốm phải nhập viện. Ngoài ra còn xảy ra nhiều thương vong do tai nạn khác nhau. Nghe nói bệnh viện đã quá tải rồi, ngay cả hành lang cũng không còn chỗ nằm. Căn nhà tôi thuê chỉ cách công ty 3 trạm. Nhưng tàu điện ngầm đã bị tê liệt. Với thời tiết khắc nghiệt như vậy, chắc là tuyết cũng đã phủ kín cửa tầng 1 của khu nhà trọ mất rồi. Lúc này tôi bắt đầu cảm thấy may mắn. May mà mình bị kẹt. Công ty hiện vẫn đang có điện, mọi thứ đều bình thường. Máy điều hòa và đèn sưởi trong phòng họp của công ty đều vẫn hoạt động bình thường. Khi tôi ăn lẩu tự sôi,
còn hơi toát mồ hôi lưng luôn. Nó cho tôi cảm giác an toàn tuyệt vời. Ai có thể nghĩ đến những chuyện bình thường như ngày xưa nữa. Điều kiện của tôi lúc này đã vô cùng quý giá rồi. Sau khi ăn xong, tôi ra khỏi phòng họp, nhìn nhân viên sửa chữa trên cột điện thoại cách đó không xa. Trời đất ngập một màu trắng, quần áo lao động màu đỏ trên người anh ta lại thành nổi bật. Nhưng nhiệt độ ngoài trời đã xuống đến âm 40 độ. Tôi chỉ dựa vào cửa sổ, cảm thấy bên ngoài gió lạnh thấu xương. Khi tôi lo lắng nhìn ra ngoài, anh công nhân trên cột điện bị gió thổi mạnh, lắc sang bên nọ bên kia, rồi không còn đủ sức bám vào cột nữa. Anh ta cứ thế rơi thẳng xuống đất. Tôi hét lên, trong lòng sợ hãi vô cùng. Bóng áo màu đỏ kia đã rơi vào đống băng tuyết rồi, nằm bất động trên đường. Tuyết vẫn chưa ngừng rơi, một lát đã vùi lấp anh công nhân rồi. Toàn thân tôi đông lạnh đến cứng đờ tê liệt. Tôi nhanh chóng chạy về phòng họp. Tất cả các thiết bị điện trong phòng đã ngừng hoạt động. Tôi ngó trước ngó sau, rồi mới phát hiện ra là mất điện. Tuyết có thể chỉ là khởi đầu. Đến cuối ngày hôm đấy, nhiệt độ giảm mạnh, không có xu hướng dừng lại. Đến khi hệ thống điện bị tê liệt hoàn toàn, tôi chỉ có thể chờ chết thôi sao? Nhiệt độ thấp âm 40 độ, mất nước, mất điện và nhiệt độ cũng có xu hướng giảm dần. Tôi bị mắc kẹt một mình trong tòa nhà công ty. Mặc dù đã tìm thấy đồ ăn và thuốc thang của đồng nghiệp, tôi không đến nỗi bị chết đói. Nhưng bây giờ hệ thống sưởi đã ngừng hoạt động. Chờ đợi tôi vẫn là con đường chết. Có lẽ tôi cần dùng cách nguyên thủy nhất, là đốt lửa để sưởi ấm. Chỉ còn một vấn đề là có nên ra sảnh tầng 1 xem xét tình hình không? Đồng thời lấy đồ chuyển phát nhanh mang lên. Tòa nhà văn phòng trống rỗng lại mất điện. Một mình đi 18 tầng cầu thang, tôi thực sự nghĩ hay là thôi khỏi đi. Ai biết ngày tận thế này sẽ kéo dài bao lâu. Nếu không đi mà không đủ tôi đồ nằm bệt trên giường tự mâu thuẫn hồi lâu. Tim nhảy loạn trong lồng ngực, mang theo một con dao gọt hoa quả để tự khóa cửa công ty lại. Tôi sợ hãi xuống lầu. Hành lang vốn đã tối lắm rồi lại còn thêm gió lạnh thấu xương. Cả người đông cứng lại, lạnh đến thấu xương. Đi tới góc tầng 16 dưới ống thép, một cơn gió lạnh dữ dội cuốn theo băng tuyết, đập mạnh vào mặt tôi. Cửa sổ tầng 16 không biết từ khi nào bị băng làm nứt, nên gió theo đó thổi vào. Không phân biệt được là gió tuyết hay mảnh vụn thủy tinh nữa. Tất cả cứ theo gió mà ùa vào mặt tôi. Tôi chợt thấy nhói đau ở má và khóe mắt. Cơ thể cứng đờ của tôi không kịp phản ứng gì. Tôi ngã lăn ra đất, rồi cứ thế lăn xuống cầu thang như xác sống bị đông lạnh vậy. Bị lăn xuống như thế mà tôi còn không thấy đau. Nhưng khi tôi lăn xuống bậc thang cuối cùng, đập đầu vào tường, cú va chạm dữ dội khiến đầu tôi choáng váng. Trước mắt chuyển sang màu đen và tôi bị ngất đi. Không được, nếu ngủ quên chắc chắn sẽ bị chết cóng ở đây. Tôi run rẩy giơ tay lên, véo mặt mình, cố gắng giữ mình tỉnh táo. Chỉ một lát thôi, trên người tôi đã bị phủ một lớp băng tuyết mỏng rồi. Điều này khiến tôi càng quyết tâm hơn. Tôi nhất định tìm kiếm đồ dùng, trong khi tôi vẫn còn có thể đi lại được. Tranh thủ nhiệt độ hiện tại chưa tới mức lạnh chết. Tôi cắn răng đứng dậy, dựa vào bức tường và đi xuống một cách khó khăn. Tôi như một xác chết biết đi, bước đi tê liệt. Khi tôi đi ngang qua các tầng của các công ty khác, nhìn cánh cửa kính đóng chặt, bên trong chỉ có một màu tối om, tôi cảm thấy như mình đang ở trong một nhà xác khổng lồ. Nỗi kinh hoàng của ngày tận thế, ngoại trừ sự sống và cái chết, chỉ còn lại nỗi cô đơn. Tôi không gặp ai khác trên đường đi. Cửa sảnh tầng 1 đã bị băng tuyết phong tỏa kẹt cứng, không mở ra được. Trên mặt đất của đại sảnh cũng đóng một lớp băng dày. Nhiệt độ cực lạnh, nếu bị thương nữa thì chắc chắn tôi không sống nổi. Hít một hơi dài, tôi đi xuống tầng 19. Lúc này hai cái chân của tôi giống như không phải của mình. Mỗi bước đi, tất cả đều cảm thấy như muốn sụp đổ. Nhưng tôi không dám dừng lại. Tôi sợ một khi dừng lại sẽ không thể di chuyển nữa. Tôi tìm thấy rất nhiều bánh mì gói ở chỗ chuyển phát nhanh. Ngoài ra còn có một hộp miếng dán giữ nhiệt. Tôi nhanh chóng dán 10 miếng giữ nhiệt lên người. Tiếp tục tìm kiếm các vật dụng khác, có rất nhiều thứ. Nhưng với sức lực hiện tại của tôi, không thể đào vác lên lầu được. Chỉ có thể đóng gói một số thức ăn nhẹ. Tôi kéo lê một túi đồ lên cầu thang, giống như những người hành hương sùng đạo, từng chút một di chuyển lên lầu. Bộ não gần như mất khả năng suy nghĩ. Chỉ có bản năng sinh tồn mới giúp tôi tiếp tục được. Vô số lần vì chóng mặt quá tôi phải dừng lại, rồi lại tiếp tục. Cuối cùng tôi cảm nhận được tầng 16. Gió lạnh tràn vào từ cửa sổ vỡ đó. Tôi chỉ tỉnh táo vài phút, sắp đến rồi. Tôi miễn cưỡng hít một hơi leo lên trên, nhưng lại tìm thấy tuyết tràn vào hành lang. Không nhiều như tôi nghĩ. Trong lòng tôi lóe lên suy nghĩ, tuyết sắp ngừng rồi sao? Cái lạnh sắp kết thúc rồi. Ý nghĩ này đã tiếp thêm cho tôi rất nhiều can đảm. Tầng 17, tầng 18, tầng 19, tôi chật vật và khó khăn trèo về phía cửa kính dày của công ty. Ngay khi tôi run rẩy lấy chìa khóa ra mở cửa, cổ tôi bị bóp từ phía sau. Tôi hét lên theo bản năng, giơ tay lên, đưa hết đồ dùng của cô ra đây, nếu không tôi sẽ giết cô. Nhưng tôi vẫn nghe thấy lưng tôi lạnh buốt. Đây là huấn luyện viên ở phòng gym dưới lầu. Trước đây trong lớp tập gym, hắn đã từng động tay động chân với tôi. Em ăn mặc như vậy không phải là để tôi ngắm sao? Tôi tức giận đến mức tát anh ta một cái ngay tại chỗ, còn kiện anh ta với ông chủ. Ông chủ cãi nhau với anh ta ngay tại chỗ. Hắn sớm đã thù tôi, dăm bữa nửa tháng lại đến công ty tôi gây rắc rối. Sau đó tôi trực tiếp tìm bảo vệ nói chuyện, trò hề này mới kết thúc. Nhưng tại sao anh ta vẫn ở đây? Tôi không chút do dự rút dao đâm hắn.
tranh thủ lúc hắn bị đau mà chạy vội vàng mở cửa trốn vào công ty. Nhưng tay tôi không còn cảm giác. Tay tôi không chịu nghe lời tôi nữa. Tôi vừa mở cửa, đã thấy bóng người hắn liền chen vào, đưa tay lên cổ tôi. Tay hắn ta rất khỏe, tôi không thể cưỡng lại. Cảm giác ngạt thở ngày càng mạnh, không nghĩ tới tôi cố gắng như vậy để không bị chết cóng, mà lại dễ dàng chết trong tay tên khốn này. Khi tôi mơ hồ và từ từ nhắm mắt lại, tôi cảm thấy tay hắn ta từ từ buông lỏng ra. Người đàn ông trước mặt tôi ngã xuống đất, tôi cũng bất lực ngã xuống đất. Hít thở mạnh, mới phát hiện một gã trẻ đang cầm rìu trong tay. Tôi vừa nghe thấy tiếng hét, nên liền chạy lên kiểm tra xem. Anh ta là người dẫn chương trình của công ty dưới lầu, trước đây đã từng theo đuổi tôi, đối xử với tôi thật sự rất ổn. Nhưng tôi sợ nam dẫn chương trình đào hoa nên đã từ chối. Cảm ơn vì đã cứu tôi. Tôi có thuốc chống viêm ở tầng dưới, tôi sẽ đi lấy cho cô. Lúc này tôi mới phát hiện hai tay đầy máu. Không cần phiền anh đâu, tôi cũng có bông băng và thuốc rồi. Anh ấy giúp tôi đi vào phòng họp. Tôi lấy những đồ dùng đã tích trữ được lấy ra một ít thuốc chống viêm và tăm bông, thuốc sát trùng. Mặc dù các bức tường trong phòng họp được trang bị vật liệu bảo ôn, nhưng đồ gì là chất lỏng thì cũng đã sớm bị đóng băng. Tôi nhét tăm bông vào miếng dán giữ nhiệt, cố gắng giã đông, lại đốt một ít giấy, đặt vào chậu kim loại để sưởi. Trông thấy cảnh đấy anh ta liền cau mày. Anh ta nói có sẵn lò sưởi, ngoài ra còn có rất nhiều đồ ăn và miếng giữ nhiệt, nhiều loại khác nhau. Anh ta đề nghị hai chúng tôi có thể tạm thời hợp tác vượt qua khó khăn. Tôi đồng ý mà không chút do dự. Dù sao chuyện vừa xảy ra cũng làm tôi sợ, nếu như lại đột nhiên xuất hiện một kẻ xấu nữa, tôi không biết mình có sống được không. Và bây giờ sưởi ấm cũng là một vấn đề lớn. Mao Bất Phàm đi qua đi lại rất nhiều lần, mang tất cả đồ dùng của mình lên đây, sắp lấp đầy toàn bộ phòng họp rồi. Tôi không khỏi khâm phục sức khỏe của anh ta. Thật không hổ thẹn là người chuyên livestream bán hàng. Tôi ngồi bên bếp để lau vết thương, cảm nhận sự ấm áp. Đột nhiên cảm thấy an toàn. Ngay tận thế của bão tuyết, nhiệt độ thấp tới âm 80 độ, nhiều người bị đông lạnh thành băng, mà tôi và Mao Bất Phàm lại ngồi bên cạnh lò sưởi, ăn lẩu tự sôi. Tín hiệu 2G ở điện thoại cứ chập chờn, đôi khi còn mất sóng. Thỉnh thoảng tôi cập nhật tình hình hiện tại. Bão tuyết đã chuyển thành tuyết rơi dày, nhưng vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại. Gió thổi mạnh hơn, nhiệt độ vẫn đang giảm. Theo dự đoán chính thức, trong vòng 48 giờ sẽ giảm xuống dưới âm 60 độ. Băng và tuyết trên mặt đường đã gần 1 mét. Ống nước bị nứt, đường ống đầy băng. Các bộ phận liên quan vẫn không ngừng sửa chữa hệ thống điện, nhưng toàn bộ mạng lưới điện bị hư hỏng hoàn toàn. Hiện tại nhân lực và vật lực đều không đủ, gần như không thể khôi phục lại cấp điện. Thảm họa này đang đe dọa mọi người, nhưng không ai có chuẩn bị gì cả. Đã có vô số người già và trẻ em không nhịn được đói, cũng không chịu được lạnh mà mất mạng. Tôi mở nhóm công ty để kiểm tra tình hình của đồng nghiệp, nhưng phát hiện nhiều người trong số họ đã ở trong nhóm vài ngày trước. Họ liên tục tắc tôi: Cookie, cậu không sao chứ? Tất cả đều mất điện rồi. Trong ngăn kéo bàn làm việc của tôi có một hộp miếng giữ nhiệt, cậu lấy dùng trước đi. Tôi có một hộp bánh mì. Bức tường trong phòng họp được trang bị vật liệu bảo ôn, cậu mau vào đó đi. Tôi còn mua một hộp lẩu tự sôi, quên mang về nhà. Tôi để bàn làm việc đó, đi lấy đi. Đúng rồi, cậu nhanh chóng đến sảnh để đồ chuyển phát nhanh, chắc chắn ở đó có thứ cậu cần. Nhìn vào sự quan tâm của họ, sống mũi tôi lại cay cay, mắt nóng lên. Thật là những đồng nghiệp tốt, thật là cảm động. Tôi đã tìm kiếm ở chỗ bàn làm việc của họ từ lâu rồi. Tôi kéo xuống. Tin tức mới nhất là do đồng nghiệp gửi, không có đồ ăn, cũng hết nước rồi. Bây giờ tôi đang ăn tuyết. Tôi hơi không nhìn rõ, buồn ngủ quá rồi. Sau này tôi không cần phải tăng ca nữa. Trái tim tôi nghẹn lại, nhanh chóng nhắn tin để hỏi tình hình, nhưng đợi lâu rồi vẫn không ai trả lời. Các đồng nghiệp khác cũng không có tin tức gì. Tôi nhìn nồi lẩu tự sôi trước mặt, một lần nữa thấy may mắn vì mình không về phòng trọ. May mà mình gặp được Mao Bất Phàm trong lúc tuyệt vọng. Lúc này Mao Bất Phàm đang cho thêm củi vào bếp. Lát nữa tôi sẽ đi chặt thiên tủ để làm gỗ nhóm lửa. Gỗ cháy nhanh quá, để tôi đi với anh. Tay tôi khá hơn rồi. Ăn uống ngon nè. Chúng tôi đã lao động cả ngày, chuẩn bị được rất nhiều gỗ. Cả hai chúng tôi đều mệt mỏi, nhưng trong lòng vô cùng vui vẻ. Mặc dù không biết ngày tận thế bao lâu nữa sẽ tới, khi nào thì cứu hộ đến, nhưng ít nhất là bây giờ chúng ta có thể sống tốt nhờ cố gắng. Trong đêm vô số người khó ngủ, nhưng chúng tôi đã ngủ rất ngon. Không ngờ là sáng sớm, bên ngoài lại có tiếng gõ cửa. Tôi đột nhiên mở mắt ra muốn tìm Mao Bất Phàm, nhưng lại sợ hãi bởi bóng đen cầm rìu cứu hỏa bên giường. Lúc này bóng đen đột nhiên sai người đứng lên tiếng, hình như có người đang đập khóa. Mao Bất Phàm, anh làm tôi sợ chết khiếp. Xin lỗi. Tôi vội vàng không để ý. Chúng tôi lặng lẽ ra ngoài kiểm tra, hóa ra là bảo vệ của tòa nhà. Người bên trong nghe đây, mở cửa ra. Đừng tưởng là không lên tiếng thì chúng tôi không biết có người. Hôm trước thấy các bạn chuyển qua lại rất nhiều thứ, chúng tôi cũng không muốn nhiều, chỉ cần chia cho chúng tôi một nửa chỗ đồ nếu dùng. Không đợi chúng tôi vào, các người không còn gì cả đâu. Nghe tiếng đập cửa liên tục không ngừng, mặt chúng tôi tái xanh như tàu lá. Cửa kính dày của công ty, sử dụng kính chống đạn giống vách ngăn ngân hàng. Họ không thể đập vỡ, nhưng khóa thì không chịu được. Chúng tôi chỉ có thể dùng đồ vật để chặn lại. Bỏ ngoài tai những lời của bảo vệ ở ngoài cửa. Chúng tôi liên tiếp chuyển rất nhiều bàn làm việc để chặn cửa.
Hai tên bảo vệ kia nhìn thấy phá cửa vô vọng, đành chửi thề rồi quay đi rồi. Hai chúng tôi mệt mỏi ngã xuống đất. Nguy hiểm quá. May mà có anh bên cạnh tôi. Mao Bất Phàm ngượng ngùng sờ đầu. Ngày hôm sau, tuyết vẫn không ngừng trên mặt đất ngày càng dày. Gió thổi ngả nghiêng cả cây cối. Mao Bất Phàm đề nghị dán kín các khe cửa lại, dán chặt lại bằng băng keo, không chỉ có thể chống gió mà còn có thể giữ ấm nữa. Chúng tôi ngồi bên lò sưởi để giữ ấm. Quầng thâm mắt đen hết cả lại. Tối qua tôi cứ lo có người đột nhập, không thể ngủ được. Anh có nghĩ họ sẽ quay lại không? Tôi đoán vậy. Rốt cuộc, vật chất là nền tảng của sự sống. Dù sao cũng là chết, chúng ta phải sẵn sàng. Chúng tôi lấy tất cả quần áo chữa cháy của công ty, bình chữa cháy, thu hết tất cả dao gọt hoa quả. Thời điểm quan trọng, cậu phải tự bảo vệ mình trước đã. Không đánh được thì chạy đi chờ cứu hộ. Bây giờ dán thêm mấy miếng giữ nhiệt, cho thêm một ít bánh quy nén vào túi. Mắt tôi rưng rưng. Tôi hơi sợ. Mao Bất Phàm đến ôm tôi vào lòng. Đừng sợ, tôi sẽ bảo vệ cô. Đêm hôm đó chúng tôi bị đánh thức bởi tiếng va chạm dữ dội. Tôi biết, chắc lại là hai gã bảo vệ đó. Nhưng không ngờ chúng quay lại nhanh như vậy. Ra khỏi giường đi. Cầm bình cứu hỏa trốn ở cửa phòng quay họp. Nghe âm thanh huyên náo bên ngoài, cổ họng tôi lại nghẹn lại. Mao Bất Phàm dùng ánh mắt ra hiệu cho tôi đừng sợ. Không biết đã đợi bao lâu, tiếng bước chân càng ngày càng gần. Chỉ còn mỗi chỗ này thôi. Chỉ nghe thấy một tiếng nổ vang, cửa bị mở tung ra. Hai chúng tôi liền dùng bình cứu hỏa đập mạnh liên tiếp vào bóng đen. Một người bị thương nặng. Tiếp theo là âm thanh ngột ngạt. Có chuyện gì vậy? Tôi ổn, đừng lo, cẩn thận. Tôi nhìn lên thì thấy một con dao đâm vào. Không kịp né tránh. May mắn thay, Mao Bất Phàm đã dùng bình chữa cháy đập mạnh vào đầu hắn. Người đàn ông nhanh chóng tắt thở. Mao Bất Phàm cũng thoát ra ngã xuống đất, vẻ mặt lại vô cùng đau đớn. Mao Bất Phàm, anh đang chảy máu nhỏ, không có gì to tát, cô đừng lo lắng. Tôi bôi ít thuốc là khỏi ngay. Cũng may mặc quần áo dày, vết thương không sâu lắm. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Cho Mao Bất Phàm dùng thuốc xong, chúng tôi liên tục xác nhận hai kẻ xấu đã tắt thở, ném hai người đó ra ngoài cửa sổ. Khóa cửa công ty bị hỏng rồi, chỉ có thể dùng bàn để chặn lại. Đây là ngày thứ 10, tôi và Mao Bất Phàm bị kẹt ở công ty. Mấy ngày nay không ai đến làm phiền chúng tôi. Tôi đoán tòa nhà này ngoại trừ hai chúng tôi, không còn ai sống sót nữa rồi. Bên ngoài tiếng gió hú liên hồi. Tôi trơ mắt nhìn cây cối hai bên đường bị đổ ngả nghiêng, cột điện bị lệch và gãy đổ. Gió thổi không chỉ toàn là tuyết nữa mà còn cuốn theo các loại rèm cửa, quần áo và đồ gỗ lộn xộn. Cửa sổ kính trong phòng họp đã bị nứt một vết nhỏ rồi. Trong mắt hai chúng tôi đều hiện lên lo lắng. Mặc dù thức ăn của chúng tôi vẫn còn rất nhiều, dự kiến kiên trì thêm 2 tháng nữa cũng không thành vấn đề. Gỗ để sưởi ấm cũng đủ. Gì chứ công ty tôi nhiều nhất là gỗ, nhưng cửa sổ kính trong phòng họp sợ là sẽ sớm bị vỡ. Một khi kính bị gió thổi vỡ, chờ đợi chúng tôi chỉ có cái chết thôi. Ngày tận thế đã đến, Mao Bất Phàm và tôi dựa vào đồ ăn thuốc thang rồi sống một cuộc sống nhàn nhã, nhưng không muốn bị một trận cuồng phong tấn công. Xin nữa thì mất mạng. Hôm nay như thường lệ tôi đến bên cửa sổ quan sát tình hình, chỉ thấy phía xa là một màu xám xịt. Tôi nhéo người một cái, tôi cứ tưởng mình bị ảo giác. Nhưng ngay sau đó, bức màn càng đóng lại càng gần. Vô số đồ lặt vặt bị hút vào tầm gió. Tôi sửng sốt một lát, bỗng nhiên hiểu ra. Nhìn kìa, cơn lốc xoáy đang đến. Kính trong phòng họp sắp không chịu được nữa. Hai chúng tôi nhặt 2 cái ba lô đã chuẩn bị sẵn, nhanh chóng chạy ra khỏi phòng họp. Vừa ở chỗ tránh gió ở góc xa nhất của công ty tốt biết bao, bên tai tôi nghe thấy tiếng kính vỡ. Sau đó gió điên cuồng cuốn theo vô số đồ vật linh tinh, tiếp tục va chạm vào nhau. Cảm thấy một lực hút mạnh muốn kéo chúng tôi ra ngoài. Tôi hoảng sợ bám vào Mao Bất Phàm. Mao Bất Phàm liều mạng nắm lấy khung cửa. Mặc dù các loại đồ lặt vặt trong phòng bị gió cuốn vào, tiếp tục đập vào mặt chúng tôi, trên người cũng không dám buông lỏng tí nào. Tôi tin rằng một khi chúng ta buông tay, rất có thể sẽ bị cuốn ra khỏi tầng 18 khi chúng ta kiệt sức. Mọi thứ cuối cùng cũng ổn. Tôi gục xuống đất, trên mặt toàn là vết máu. Mao Bất Phàm bị thương nặng hơn tôi. Anh ấy vừa chặn rất nhiều thứ cho tôi. Lốc xoáy đã lấy đi lò sưởi và hầu hết thức ăn, lại cuốn vào vô số rác và đồ thải. May mà ba lô của chúng ta vẫn còn, bên trong có bánh quy nén đã chuẩn bị trước đó, miếng đạn giữ nhiệt. Chúng tôi lập tức dán giữ nhiệt toàn thân. Dần dần cảm thấy ấm áp trở lại, để tay chân đông cứng từ từ phục hồi. Chúng tôi cho nhau uống thuốc và kiểm kê các đồ dùng còn sót lại. Thức ăn không còn nhiều, nhưng đủ để chống đỡ một thời gian. Miếng giữ nhiệt cũng còn khá. Quan trọng là không thể tiếp tục trốn trong phòng họp này. Chúng tôi phải tìm một chỗ khác trong công ty, một góc tương đối kín gió để nghỉ ngơi, an toàn qua đêm. Nhưng tất cả thức ăn đều bị đông cứng, chỉ có thể đặt trên miếng giữ nhiệt, mong nó chảy ra. Ngày qua ngày, miếng giữ nhiệt của chúng tôi cũng hết. Mao Bất Phàm, tôi không cam lòng. Chẳng lẽ cái chờ đợi chúng ta vẫn là cái chết sao? Ngay lúc này, bên tai xa xa chuyển đến âm thanh, giống như một đài phát thanh có tín hiệu cực kỳ kém đang được gỡ lỗi. Một lát tôi mơ hồ nghe được tiếng nói xa xa. Tất cả đồng bào, hãy làm ơn bình tĩnh. Hoạt động cứu hộ vẫn đang được tiếp tục. Ngay cả khi khó khăn nhất, hãy cố gắng bảo vệ mạng sống của mình. Kiên nhẫn chờ đợi, chúng tôi luôn trên đường.
Mao Bất Phàm đi theo tiếng âm thanh và tìm thấy một chiếc radio. Nhìn anh ấy, đôi mắt của chúng tôi lóe lên ánh sáng, máu trong cơ thể dường như sôi lên. Mặc dù không biết khi nào nhân viên cứu hộ đến, nhưng chúng tôi không thể ngồi yên. Chúng tôi sẽ gửi tín hiệu. Tất cả các cây gậy mà công ty có đều được thu gọn lại một chỗ. Dùng dao gọt hoa của cắt từng mảnh vải rèm cửa sổ, buộc chặt rèm vào đầu của từng cây gậy, gắn vài cây với nhau. Sau đó lại lật ra một tấm vải màu đỏ, buộc ở phía đầu gậy. Cứ như vậy thò ra bên ngoài cửa sổ. Không biết qua bao nhiêu ngày, tôi đã không còn sức lực để chạm vào trong vòng tay của Mao Bất Phàm. Mao Bất Phàm, may mà cuối đời có anh ở bên em. Tôi mơ hồ nửa tỉnh nửa mơ, dường như tôi nghe thấy tiếng bước chân dồn dập bên tai. Có 2 người còn sống. Nhanh lên! Cho một ít glucose trước, cho họ một tấm chăn nóng. Khi tôi hoàn toàn tỉnh táo, nằm trên giường bệnh, có một y tá đứng bên cạnh. Tôi muốn hỏi, cô biết người đàn ông đi cùng tôi? Giờ sao rồi không? Cô y tá cười, cô nói bạn trai cô hả? Anh ấy ở phòng bên cạnh, tình hình khá hơn cô một chút. Tối qua vừa tỉnh dậy đã đến thăm cô rồi, lúc này vừa về phòng nghỉ ngơi rồi. Tôi có thể thấy anh ấy quan tâm đến cô. Tôi cảm ơn anh ấy. Tôi lại mơ màng ngủ thiếp đi. Nửa tháng sau, ngày tận thế đã kết thúc. Tôi và Mao Bất Phàm ra viện rồi, cũng chính thức ở bên nhau, trải qua sinh tử. Tôi cũng không còn dè dặt quá nhiều nữa. Và trong thời gian này, tôi đã có cái nhìn khác đi với Mao Bất Phàm. Anh ấy là một người có trách nhiệm, một người đàn ông tốt đáng để tin tưởng. Tôi muốn thử xem, để sau này bản thân không còn phải hối tiếc. Dù sao cũng không biết ngày mai và ngày tận thế cái nào đến trước. Chúng tôi nhìn nồi lẩu tự sôi trước mặt, nhìn lại những ngày tháng cuối cùng đó, đột nhiên cảm thấy là một giấc mơ.